các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi vào ngôi nhà nấm này nha. Ở bên trong ngôi nhà nấm này là một ngôi nhà 2 tầng nè. Chúng ta có đầy đủ các phòng là phòng khách nè, phòng ngủ nè, phòng vệ sinh và một căn phòng bếp nữa nè, cùng với một con nàng búp bê mini rất là dễ thương. Rất là dễ thương nhỏ nhắn đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ cho búp bê đánh răng rửa mặt thôi nha. Và đi vệ sinh một chút xíu nè. Xong rồi sau đó chị sẽ cho búp bê mặc một bộ đồ thật là xinh nha. Với bàn trang điểm ngồi một xíu bôi kem chống nắng nha. Xong rồi thì búp bê sẽ vào căn phòng bếp nè, lấy một món ăn sáng cho mình nha. Bây giờ thì sẽ qua bên phòng khách để ăn sáng nè. Món ăn của ngày hôm nay chính là trứng và trứng ốp la và xúc xích nè. Ăn xong rồi chị sẽ bắt cho búp bê đi dọn dẹp nha. Và công việc của ngày hôm nay đó chính là sẽ thay đổi phòng khách và nhà vệ sinh nha. Chúng ta sẽ di chuyển đồ đạc của phòng khách đi lên trên tầng 2 nè. Và đồ dùng của nhà vệ sinh sẽ di chuyển xuống dưới tầng 1 nha. Và sau khi dọn dẹp xong rồi chị sẽ cho búp bê đi tắm để sạch mùi mồ hôi nha. Giờ thì thay thêm một bộ đồ xinh đẹp nữa nè. Cuối cùng thì búp bê cũng đã lựa cho mình được một bộ đồ xinh nhất và để ra ngoài đường chơi rồi nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Và chị hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách ngôi nhà này nhé. Và chúng ta có thể di chuyển đồ dùng một cách dễ dàng theo ý thích của mình nè. Nếu yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like, share để ủng hộ kênh nhé.